AHA thường được chiết xuất từ tự nhiên nên nó khá là lành tính. Chất này thường không gây nhiều kích ứng cho da. Việc chúng ta sử dụng những cái sản phẩm tẩy tế bào chết hóa học như AHA giúp giảm thiểu những cái tổn thương cho da, không chà sát da quá mạnh như việc chúng ta sử dụng những cái sản phẩm tẩy tế bào chết vật lý dạng hạt. Xin chào. Chào mừng anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh đẹp vlog của mình. AHA là một trong những các sản phẩm được rất là nhiều tín đồ mê làm đẹp sử dụng để chăm sóc da. AHA xuất hiện khá là nhiều ở trong các sản phẩm chăm sóc da, từ toner, serum cho đến kem dưỡng ẩm. Vậy thì AHA là gì và nó có công dụng như thế nào đối với làn da của chúng ta? Thì video này ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ để các bạn tham khảo thêm nhé. Để dễ hiểu thì mình sẽ chia video này thành hai phần. Phần thứ nhất thì mình sẽ chia sẻ AHA là gì và công dụng của AHA đối với làn da của chúng ta. Và phần thứ hai thì mình sẽ chia sẻ những cái lưu ý khi chúng ta sử dụng AHA để an toàn hơn cho làn da của chúng ta, cũng như mang lại hiệu quả chăm sóc da được tốt nhất. Trước hết chúng ta cùng nhau tìm hiểu phần 1, AHA là gì và công dụng của AHA đối với làn da của chúng ta nhé. AHA là một sản phẩm tẩy tế bào chết hóa học hay còn được gọi là alpha hydroxy acid, và AHA là một axit gốc nước tan trong nước và nó hoạt động rất là tốt ở trên bề mặt da. Khi chúng ta sử dụng những cái sản phẩm AHA lên trên bề mặt da thì nó sẽ phá vỡ các cái lớp sừng ở trên bề mặt da, từ đó mà làm cho những cái lớp sừng, những cái tế bào già cỗi bong ra khỏi bề mặt da và để lộ ra một làn da mới, mịn hơn, sáng hơn và đều màu hơn. Nhờ đó mà nó tẩy da chết cho da cũng rất là hiệu quả. AHA thì thường được chiết xuất từ tự nhiên và nó gồm nhiều loại như sau. Thứ nhất là glycolic acid. Đây là loại AHA phổ biến nhất và nó được chiết xuất từ mía. Glycolic acid cũng là loại mạnh nhất do kích thước phân tử nhỏ, nhưng điều đó cũng khiến nó khó chịu nhất. Thứ hai, lactic acid. Đây là loại AHA phổ biến thứ hai, có nguồn gốc từ sữa. Đây là một chất thay thế nhẹ nhàng hơn cho axit glycolic và có thể thích hợp cho da nhạy cảm. Mandelic acid là một loại AHA có nguồn gốc từ quả hạnh đắng. Vì nó yếu hơn lactic acid nên nó thường được kết hợp với các axit khác. Malic acid là một loại AHA nhẹ có nguồn gốc từ táo. Giống như axit mandelic, tự nó sẽ không đủ hoạt động. Vì vậy, bạn thường thấy nó kết hợp với các AHA mạnh hơn. Tartaric acid, một loại AHA yếu có nguồn gốc từ nho. Thay vì hoạt động như một chất tẩy rửa tế bào chết, nó thường được sử dụng để ổn định nồng độ pH của các axit khác. Citric acid, đây là một loại AHA yếu có nguồn gốc từ trái cây họ cam quýt. Nó tương tự như tartaric ở chỗ nó điều chỉnh độ pH. Nó cũng được sử dụng như một chất bảo quản. Vậy AHA có công dụng như thế nào đối với làn da của chúng ta mà được nhiều chị em săn lùng và tin tưởng để sử dụng như vậy? Thì công dụng chính của AHA đó chính là tẩy tế bào chết cho da, giúp đều màu da và làm cho da sáng hơn. Khi sử dụng AHA thì chất này sẽ hoạt động ở trên bề mặt da để làm bong đi các cái tế bào già, sừng cỗi ở trên bề mặt da và để lộ ra một làn da mới, mịn màng hơn, đều màu hơn và sáng hơn rất là nhiều. AHA thì thường được chiết xuất từ tự nhiên nên khá là lành tính và thường thì nó không gây kích ứng cho da. Vì chúng ta sử dụng tẩy tế bào chết hóa học như là AHA thì sẽ tránh gây tổn thương cho da hơn là việc chúng ta sử dụng những cái sản phẩm tẩy tế bào chết vật lý dạng hạt. Công dụng thứ hai của AHA đó chính là giữ ẩm cho da. Vì AHA là một axit gốc nước, do đó nó có khả năng ngậm nước ở trên bề mặt da, nhờ đó mà giữ ẩm cho làn da của chúng ta. Công dụng thứ ba của AHA đó chính là ngăn ngừa tình trạng lão hóa da. Như chúng ta đã biết thì AHA có khả năng kích thích sản sinh collagen và elastin, nhờ đó mà giúp ngăn chặn tình trạng da lão hóa sớm và bảo vệ cho da được tốt hơn. Công dụng thứ tư của AHA đó chính là làm mịn lỗ chân lông. Khi chúng ta sử dụng AHA thì AHA sẽ làm bong các tế bào chết ở trên bề mặt da, đồng thời nó sẽ ngậm nước giúp cho bề mặt da của chúng ta luôn luôn được mịn hơn, lỗ chân lông mịn hơn và làn da luôn luôn được căng mọng mịn màng. AHA có nhiều công dụng tuyệt vời cho làn da của chúng ta như vậy rồi. Vậy thì khi chúng ta sử dụng AHA thì chúng ta cần lưu ý những cái vấn đề như thế nào? Thì lưu ý thứ nhất đó chính là AHA chỉ nên sử dụng cho những làn da khô, da lão hóa, da không đều màu, da dày sừng xịn màu và không đồng đều màu da.
Lưu ý thứ hai là khi chúng ta sử dụng AHA thì chúng ta nên để AHA ở trên bề mặt da khoảng 20 phút. Sau 20 phút thì chúng ta mới tiếp tục thực hiện các cái bước dưỡng da tiếp theo. Lưu ý thứ ba đó chính là chúng ta không nên sử dụng kết hợp AHA và serum peptide cùng một lúc. Nguyên nhân là AHA sẽ làm giảm hiệu quả của serum peptide, do đó chúng ta nên sử dụng riêng biệt serum HA riêng và peptide riêng. Tốt nhất thì chúng ta sẽ sử dụng AHA vào buổi tối và serum peptide vào buổi sáng. Và đối với những các hoạt chất khác thì chúng ta nên sử dụng sau khi sức AHA được tối thiểu là 20 phút nha các bạn. Lưu ý thứ ba mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là chúng ta cần phải dưỡng ẩm kỹ cho da khi chúng ta sử dụng AHA. Ở phần công dụng thì mình chia sẻ là AHA có khả năng giữ ẩm cho da. Tại sao đến đây thì mình lại chia sẻ là chúng ta cần phải dưỡng ẩm kỹ cho da khi sử dụng AHA. Mặc dù AHA đã dưỡng ẩm cho da rồi thì có hai nguyên nhân chính như sau. Nguyên nhân thứ nhất đó chính là khi chúng ta sử dụng AHA để tẩy tế bào chết hóa học cho da thì độ ẩm ở trên da sẽ bị giảm xuống. Mặc dù AHA có khả năng ngậm nước cho da, tuy nhiên chỉ những cái sản phẩm AHA có nồng độ thấp thì mới có khả năng cung cấp độ ẩm cho da. Và mặc dù AHA có khả năng cung cấp độ ẩm cho da, tuy nhiên một mình AHA thì nó không thể nào mà cung cấp đầy đủ độ ẩm cần thiết cho da được. Do đó việc bổ sung thêm những cái loại serum hoặc là kem để cấp ẩm cho da là một việc làm thực sự rất là cần thiết. Nguyên nhân thứ hai là do khi chúng ta sử dụng những cái sản phẩm AHA có thành phần cao, thành phần hoạt tính mạnh, do đó nó rất dễ làm cho da của chúng ta bị khô. Một số trường hợp sử dụng những cái sản phẩm AHA có nồng độ cao mà chúng ta không dưỡng ẩm kỹ cho da thì xảy ra tình trạng da bị bong tróc. Do đó khi chúng ta sử dụng AHA thì chúng ta bắt buộc phải dưỡng ẩm kỹ cho da. Và chúng ta có thể cấp ẩm cho da thông qua các sản phẩm serum hoặc là kem dưỡng ẩm có chứa thành phần cấp ẩm phục hồi cho da. Và lưu ý tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là chúng ta cần phải chống nắng kỹ cho da. Khi chúng ta sử dụng AHA để tẩy tế bào chết cho da thì nó sẽ lộ ra một làn da mới, mỏng manh hơn, sáng hơn, mịn hơn. Và làn da này thì nó non, nó mỏng manh, như đó nó rất là dễ bị chịu tác động từ ánh nắng ở môi trường bên ngoài. Do đó việc chúng ta sử dụng kem chống nắng để bảo vệ da là một việc làm rất là cần thiết. Chúng ta nên sử dụng kem chống nắng mỗi ngày và dặn lại kem chống nắng sau mỗi 2 đến 3 giờ. Thường thì các clip mình đều nhấn mạnh việc sức kem chống nắng để bảo vệ da vì tầm quan trọng của kem chống nắng thực sự rất là cần thiết để chúng ta có một làn da trẻ đẹp hơn khi về già các bạn, nên chúng ta lưu ý nhé. Vậy thì đối với phụ nữ mang thai và đang cho con bú có thể sử dụng được AHA hay không? Thì đối với phụ nữ mang thai và đang cho con bú, chúng ta có thể sử dụng AHA với nồng độ thấp khoảng dưới 8% thì sử dụng được. Các mẹ bầu hoặc là các chị em phụ nữ đang cho con bú thì chúng ta có thể cân nhắc sử dụng AHA các loại như glycolic acid, lactic acid với nồng độ là dưới 8% để trị mụn hoặc là để tẩy tế bào chết hóa học cho da nhé. Như vậy mình đã chia sẻ với các bạn những cái vấn đề xoay quanh về việc AHA là gì, công dụng của AHA và những cái lưu ý khi chúng ta sử dụng AHA để mang lại hiệu quả an toàn và đạt được hiệu quả cao hơn. Các bạn có thể tham khảo thêm. Hy vọng video này của mình sẽ hữu ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Nếu các bạn cảm thấy video này của mình hay và hữu ích, đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh của mình để cập nhật những video mới nhất từ Điệp Điệp Vlog nhé. Một lần nữa cho phép mình gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả anh chị và các bạn đã luôn yêu thương, ủng hộ và đồng hành cùng kênh Điệp Điệp Vlog của mình. Hẹn gặp lại tất cả mọi người ở những video tiếp theo. Bye bye!